Bạn có bao giờ thức dậy giữa đêm, tim đập loạn nhịp, mồ hôi lạnh thấm lưng áo mà chẳng thể gọi tên nỗi sợ mình vừa thấy? Có một người phụ nữ suốt 40 năm qua luôn tỉnh giấc vào đúng một khắc 4 giờ 18 phút sáng. Mỗi lần như vậy, bà mơ thấy một biển nước rút đi để lộ đáy đại dương đen ngòm. Và rồi, một tiếng động xuyên qua cơ thể như một linh hồn bị bóp nghẹt. Người phụ nữ ấy tên là Rio Tatsuki, họa sĩ truyện tranh đã từng bị cả nước Nhật lãng quên. Nhưng rồi, bà xuất hiện lại và khiến hàng triệu người lạnh sống lưng khi lời tiên tri của bà về trận động đất 311 trở thành sự thật, đúng từng chữ, từng ngày. Lần này, bà trở lại, không phải bằng truyện tranh, mà bằng một lời cảnh báo. Ngày 5 tháng 7 năm 2025, một thảm họa toàn cầu sẽ xảy ra. Và chúng ta, giờ đây, chỉ còn lại 10 ngày. Trước khi đi sâu vào chi tiết lời tiên tri, vào những giấc mơ kỳ lạ và những mảnh ghép dùng mình từ khoa học địa chất, tôi muốn kể bạn nghe về người phụ nữ ấy. Một người đã từng thấy tương lai, từ trong giấc ngủ. Và lần này, giấc mơ của bà có 3 con tàu chở linh hồn, và một ngày không có trên lịch. Có một sự thật, ít ai biết rằng, suốt hơn 20 năm, bà sống như một cái bóng giữa lòng Tokyo. Không ai nhắc đến tên bà trong các tạp chí truyện tranh, chẳng có giải thưởng nào ghi công, thậm chí ngay cả khi bà ra mắt quyển manga cuối cùng vào năm 1999, nó cũng chỉ là một cuốn sách bình thường, nằm lặng lẽ trên kệ, bị lu mờ bởi hàng trăm tựa truyện nổi tiếng khác. Bà tên là Rio Tatsuki, một họa sĩ vẽ truyện tranh thiếu nữ, dòng manga vốn ít được coi trọng trong giới chuyên môn. Cả đời bà gần như chỉ sống trong căn phòng trọ chật hẹp, với chiếc bàn vẽ bằng gỗ sẫm màu, lọ mực tàu đã khô quá nửa, và một cái radio cũ kỹ luôn phát tiếng xào xạc mơ hồ như tiếng sóng biển. Cứ mỗi sáng, bà dậy lúc 4 giờ 15 phút, pha một ấm trà, rồi lặng lẽ ngồi trước cửa sổ, nhìn ra những mái nhà trơ trọi ướt mưa. Không ai biết, trong đầu người phụ nữ ấy lại chất chứa những điều khủng khiếp đến thế. Bà kể, những giấc mơ đầu tiên đến vào năm 1976, nhưng không ai tin. Rồi đến năm 1995, bà mơ thấy một giọng nói từ trên cao vọng xuống. Chưa đến lúc, 5 năm nữa, ta sẽ đến đón người. Lúc ấy, bà tưởng mình sắp chết. Năm 1999, bà tuyên bố giải nghệ. Và đúng vào lúc hoàn thành nét vẽ cuối cùng trong tập truyện ấy, bà mơ. Một cơn sóng thần, một vụ nổ dưới biển, những con tàu lớn trôi lềnh bềnh giữa màn sương. Và một dòng chữ hiện lên trong đầu, thảm họa lớn, tháng 3 năm 2011. Bà vội vàng thêm dòng chữ ấy lên bìa truyện, như một bản năng tự vệ mơ hồ. Bà không chắc, nhưng linh cảm trong người thôi thúc bà làm vậy. Không ai để ý, không ai hiểu. Cho đến khi trận động đất 311 xảy ra, cả nước Nhật sững sờ. Hơn 15.000 người thiệt mạng, biển cuốn trôi mọi thứ. Và rồi một ai đó lật lại cuốn truyện tranh năm xưa. Dòng chữ ấy hiện ra, rõ ràng như một vết dao cắt vào trí nhớ tập thể. Người ta đổ xô đi tìm bà, nhưng Tatsuki đã biến mất. Suốt hơn 10 năm sau đó, không một phóng viên nào tìm thấy tung tích. Bà dùng điện thoại nắp gập, không xài mạng, sống ở vùng quê hẻo lánh, né tránh mọi ống kính và ánh đèn. Mãi đến năm 2021, ở tuổi 66, bà mới tái xuất. Và lần này, bà không chỉ xuất hiện, bà mang theo một lời tiên tri mới. Tôi vẫn nhớ rõ ánh mắt bà trong một cuộc phỏng vấn cũ. Mắt bà không toát lên vẻ điên dại hay huyễn hoặc, ngược lại, bình tĩnh đến lạnh lùng. Bà nói, giấc mơ cuối cùng bà ghi lại là vào 4 giờ 18 phút sáng, đúng ngày 0 tháng 5. Bà thấy đại dương bị xé toạc, núi lửa phun trào từ dưới đáy biển, và một con rồng bay về từ chân trời phía đông. Rồi, sóng thần. Rồi, đất liền mở rộng. Và 3 con tàu lớn chở đầy người. Không có tiếng động nào cả, chỉ có sương và sợ hãi. Lúc được hỏi liệu có phải đây là phần tiếp theo của thảm họa 311, bà lắc đầu. Không, lần này sẽ lớn gấp 3 lần. Bạn có thể tin hoặc không, nhưng có một điều mà ít ai để ý. Ngay từ năm 1999, Tatsuki đã nói, tôi vẽ truyện không phải để nổi tiếng. Tôi vẽ để gửi đi một lời nhắn, nhưng tôi phải chờ đúng thời điểm. Và thời điểm ấy, bà xác định chính xác là 22 năm sau. Năm 2021, đúng tròn 22 năm kể từ ngày bà vẽ dòng chữ tháng 3 năm 2011 lên bìa sách. Bà phát hành bản đầy đủ của tương lai tôi đã thấy. Lúc ấy, bà nói một câu mà đến giờ vẫn khiến tôi rùng mình. Giấc mơ ấy không dành cho tôi, mà dành cho cả nhân loại.
Và điều mà bà kể ra trong cuốn sách ấy chính là thứ khiến cả thế giới, đến giờ, vẫn lạnh sống lưng. Vì không ai dám chắc giấc mơ cuối cùng ấy chỉ là mơ. Có một dạng giấc mơ mà người Nhật gọi là Yumi no Shinden, giấc mộng linh cảm. Nó không đến từ sự tưởng tượng hay ký ức, mà như thể được thêu dệt từ một nơi xa lạ nào đó, một thế giới đằng sau thế giới này. Những người mơ loại mộng này thường sống rất khép kín, lặng lẽ, bởi họ sợ nếu kể ra sẽ bị coi là điên. Ryo Tatsuki từng nằm trong số đó. Tháng 11 năm 1976, bà mơ thấy Freddie Mercury qua đời. Khi tỉnh dậy, bà hoảng hốt, bật radio lên, nhưng không có gì xảy ra cả. Mọi thứ vẫn bình thường. Freddie vẫn sống và hát vang những bản nhạc làm say đắm cả thế giới. Bà thở phào, nhưng linh cảm trong bà không hề biến mất. Lặng lẽ, bà vẽ lại hình ảnh giấc mơ và kẹp vào cuốn nhật ký tay. 10 năm sau, đúng vào tháng 11 năm 1986, bà lại mơ thấy sân khấu của ban nhạc Queen. Lần này, không còn Freddie, chỉ có 3 tượng đồng của 3 thành viên còn lại. Giấc mơ như một khúc nhạc bị hụt nốt cuối, lặng lẽ mà trống trải. Bà hiểu, một điều gì đó đang đến gần. Và 5 năm sau, vào tháng 11 năm 1991, Freddie Mercury qua đời vì AIDS. Từ khoảnh khắc ấy, Tatsuki bắt đầu nhận ra một quy luật kỳ lạ. Mọi giấc mơ của bà, nếu ứng nghiệm, đều cách sự kiện thật một khoảng cách là bội số của 5 năm. Mỗi giấc mơ như một tín hiệu mở đầu cho một chu kỳ mới, như từng mảnh ghép chậm rãi chật về đúng chỗ, từng bước dựng lên một bức tranh lớn mà bà không thể nhìn rõ toàn cảnh cho đến khi nó sắp hoàn thiện. Chuyện về công nương Diana cũng như vậy. Tháng 5 năm 1992, bà mơ thấy một người phụ nữ hoàng gia bế đứa trẻ, ngồi trong tòa lâu đài cổ. Bên cạnh, có hình ảnh một chiếc xe ngựa bị gãy bánh và đường hầm u tối phía trước. Giấc mơ kết thúc với một dấu hỏi chấm hiện lên giữa hai con số 10 và 8. Bà không chắc, có lẽ là ngày 10 tháng 8, hoặc là một điểm báo nào đó chưa đến lúc sáng tỏ. 5 năm sau, công nương Diana qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi tại đường hầm ở Paris. Chiếc xe va chạm đúng vào đoạn cong tối nhất, nơi không có camera nào ghi lại. Và điều khiến người ta lạnh gáy là chính trong giấc mơ ấy, Tatsuki đã vẽ lại con đường hầm, giống đến rợn người. Nhưng đáng sợ nhất vẫn là giấc mơ vào năm 1995. Một đêm đầu xuân, bà thấy 2 đoàn tàu quân sự chạy song song, rít qua vùng đất hoang vu đổ nát. Trên cao, một giọng nữ vang vọng xuống. Chưa đến lúc, 5 năm nữa, ta sẽ đến đón ngươi. Bà nghĩ đó là giấc mơ báo tử. Nhưng không, 5 năm sau, không phải bà qua đời, mà trận động đất Kobe xảy ra, khiến hơn 6.000 người thiệt mạng. Và nơi xảy ra vụ địa chấn, lại chính là địa danh xuất hiện trong giấc mơ bà đã vẽ vào sổ tay. Đến đây, ta bắt đầu thấy một mô hình. Mỗi giấc mơ, cách nhau 5 năm. Mỗi sự kiện, ngày càng nghiêm trọng. Và mỗi lần thức giấc, Ryo Tatsuki lại tiến gần hơn đến điều gì đó chưa từng được gọi tên. Bạn có từng để ý, có những chuyện, ban đầu tưởng chỉ là trùng hợp. Nhưng khi lặp lại đủ nhiều, nó không còn là trùng hợp nữa. Nó trở thành quy luật. Và giờ đây, quy luật ấy sắp đi đến điểm kết. Bởi giấc mơ cuối cùng của bà xuất hiện vào 4 giờ 18 phút sáng, đúng vào ngày mùng 0 tháng 5, thời điểm không tồn tại trong bất kỳ tờ lịch nào. Lần này không phải là một nhân vật nổi tiếng, không phải một tai nạn, không phải một cơn địa chấn, mà là một vụ phun trào khổng lồ dưới đáy biển. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một vết nứt xé đôi đại dương, rồng bay từ phía đông, biển rút mạnh, sóng thần cuộn lên như dãy núi, và rồi đất liền mở rộng ra. 1/3 Nhật Bản lộ ra như bị chóc vỏ. Trên bầu trời là 3 con tàu lặng lẽ chở người, không ai nói gì, chỉ có sương và một màu xám bất tận. Nếu tất cả chỉ là mơ, thì sao chúng ta lại thấy nó đang hiện lên từng ngày trong thế giới thật? Và nếu đó là mảnh ghép cuối cùng, thì chúng ta chỉ còn đúng 10 ngày để ghép xong bức tranh tận thế ấy. Ngày xưa, có một người phụ nữ sống rất khép kín trong một căn phòng nhỏ ở Tokyo. Mỗi sáng, bà thức dậy khi thành phố còn đang ngủ say, tay pha ấm trà xanh cũ kỹ, rồi lặng lẽ viết vào những trang giấy không ai đọc. Không phải là truyện tranh, cũng chẳng phải thư tay gửi ai, mà là nhật ký của những giấc mơ. Mỗi giấc mơ, bà đều vẽ lại cẩn thận. Đường nét run rẩy như thể tay bà đã già yếu, nhưng lại chứa đựng một nỗi bất an không thể gọi tên.
Bà không vẽ theo trí tưởng tượng, mà theo trí nhớ, bởi có những giấc mơ tái đi tái lại suốt cả đời. Mỗi ngày, bà cẩn thận xếp những trang vẽ ấy vào một chiếc hộp gỗ, dán kín, không cho ai xem, và rồi bà quên dần chúng đi. Cuộc sống vẫn tiếp diễn, nắng lên, mưa xuống, truyện tranh bán ít dần, căn phòng lạnh hơn vào mùa đông. Thế giới bên ngoài ngày càng ồn ào, còn bên trong chỉ còn lại tiếng bút chì cọ lên giấy. Cho đến một ngày nọ, vào mùa xuân năm 1996, có một người bạn từ quê ghé thăm bà. Họ không gặp nhau đã hơn 10 năm. Người bạn ấy tò mò khi thấy chiếc hộp gỗ nằm im lìm bên cửa sổ. Sau vài lời nài nỉ, bà miễn cưỡng mở ra, đưa cho bạn xem một vài trang. Đó là lúc mọi chuyện thay đổi. Trang đầu tiên là hình ảnh mặt biển rút lui một cách bất thường, cắt lộ ra, đáy đại dương trơ trọi, vệt trắng từ chân trời kéo dài như một vết xước trên tấm ảnh. Trang thứ hai, sóng thần cuộn lên như bức tường, cao tới tận bầu trời. Trang 3, xuất hiện cây cầu trời, nơi có những bậc thang dài vô tận dẫn lên không trung. Trên đó là 3 con tàu, to lớn, lặng lẽ, chở đầy người mà không có lấy một tiếng động. Người bạn của bà không thể đọc tiếp. Họ gập sập cuốn sổ lại và nói bằng một giọng run run: "Cái này không phải là chuyện, nó giống như một điểm báo." Rồi họ từ biệt, không nói thêm lời nào. Từ ngày hôm đó, Tatsuki không cho ai xem cuốn sổ nữa, nhưng bà cũng không thể đốt nó đi. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Năm 2011, khi thảm họa sóng thần 311 xảy ra tại Nhật Bản, hơn 15.000 người chết, 2.500 người mất tích, có ai đó đã lật lại cuốn manga cuối cùng của bà. Và rồi, họ phát hiện dòng chữ "Thảm họa tháng 3 năm 2011. Từ đó, mọi người bắt đầu điên cuồng tìm kiếm những ghi chép cũ của bà. Ai cũng tin đó chính là lời tiên tri về đại họa 311. Nhưng Tatsuki lại lặng lẽ lên tiếng: "Không phải, giấc mơ đó không phải về năm 2011. Sóng thần trong giấc mơ của tôi lớn gấp 3 lần 311. Và đây là điều khiến người ta rùng mình. Nếu 311 chỉ là khúc dạo đầu, thì giấc mơ ấy vẫn còn đang chờ một thời điểm khác để hiện hình." Có người phân tích, 3 con tàu là 3 thế giới, quá khứ, hiện tại và tương lai. Cầu trời là biểu tượng nối liền giữa cõi sống và cõi chết. Sóng thần là biểu tượng thanh lọc, lấy đi những gì cũ kỹ, mục nát. Nhưng cũng có người tin những con tàu ấy đang chở linh hồn người chết, lặng lẽ rời đi, như trong truyền thuyết về chiếc thuyền đưa người sang bên kia thế giới. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ tưởng những biểu tượng ấy là phép ẩn dụ. Nhưng Tatsuki thì không. Bà vẽ những gì mình thấy, không hơn, không kém. Và nếu những gì bà vẽ đã từng ứng nghiệm với Freddie Mercury, với công nương Diana, với động đất Kobe, với 311, thì tại sao lần này lại là ngoại lệ? Từ câu chuyện của một cuốn sổ bị lãng quên, ta bắt đầu nhận ra thế giới này có thể đang vận hành theo những dòng chảy mà mắt thường không thể nhìn thấy. Và đôi khi, tương lai không đến từ những trung tâm nghiên cứu, mà đến từ một bàn tay run rẩy vẽ trong đêm, khi tất cả còn đang ngủ say. Và điều đáng sợ nhất là chúng ta đang tiến gần đến chính cái ngày mà giấc mơ ấy đã mô tả. Có một khoảng thời gian trong đêm mà người ta gọi là giờ của linh hồn. Đó là lúc mọi tiếng động lặng im, khi bóng tối chưa tan hẳn và ánh sáng chưa kịp lóe lên. Thời gian ấy không nằm trọn trong đêm, cũng chưa phải là sáng. 4 giờ 18 phút. Tatsuki đã tỉnh dậy vào đúng khoảnh khắc ấy, suốt 40 năm. Không hẹn, không chuông báo, chỉ đơn giản là cơ thể bà biết. Một cái rùng mình nhẹ, một cơn lạnh tràn qua gáy. Và rồi, đôi mắt mở to, nhìn chừng chừng vào trần nhà. Đêm đầu tiên bà tỉnh dậy như vậy là vào mùa thu năm 1981. Khi đó, bà còn sống trong căn hộ cũ sát ga tàu điện ngầm Ginza, Tokyo. Ngoài trời mưa lất phất, đồng hồ treo tường đứng yên, đúng vào giây thứ 18. Kim dây vẫn lặng im. Bên ngoài cửa sổ, sương mù mỏng như tơ. Lạ nhất là sàn gỗ trong phòng bà ẩm như thể có ai vừa bước vào bằng chân trần ướt sũng. Chiếc áo ngủ của bà ướt lạnh, nhưng bà nhớ rõ, trước khi ngủ bà đã gấp nó để trên kệ. Còn mẹ bà cũng vừa tan ca đêm về, đang thay giày ở ngoài cửa. Họ không nói gì với nhau, chỉ im lặng nhìn nhau một lúc. Bà không biết là vì sao, nhưng bầu không khí khi ấy đặc quánh lại, như thể không khí cũng đang giữ lại một bí mật. Trong giấc mơ đêm đó, bà thấy mình đứng bên một cây cầu làm bằng đá trắng. Trên đó,
có rất nhiều người mặc áo cũ, sờn vai, cổ áo bạc màu. Họ đi một hàng dài, không nói chuyện, gương mặt ai cũng lặng như nước. Phía xa, có ánh sáng, nhưng mờ đục như ánh trăng non tháng 7. Có người cúi chào khi đi qua cầu, có người quay đầu nhìn lại phía sau, nhưng chẳng ai khóc. Mỗi người đều ôm trong tay một vật gì đó. Người thì cặp ảnh cũ, người thì búp bê rách, có người cầm một lá thư nhàu nát. Và bà đứng đó, lặng im quan sát, cho đến khi một con sóng lớn từ phía bên kia cầu lao tới, nhấn chìm mọi thứ. Bà bật dậy, thở gấp. Lúc ấy, kim đồng hồ vẫn đứng yên ở 4 giờ 18 phút. Nhiều năm sau, khi bắt đầu được phỏng vấn, nhiều nhà khoa học đặt nghi vấn, phải chăng bà bị rối loạn giấc ngủ, hay là một dạng hội chứng bóng đè, hoặc thậm chí mộng du trong trạng thái ý thức mở rộng. Nhưng, điều khó lý giải nhất là, mọi giấc mơ của bà đều trùng với các biến động thật ngoài đời. Cả năm, chỉ một lần tỉnh lúc 4 giờ 18 phút, và ngay trong ngày hôm ấy, luôn có tin dữ. Từ việc mất đi một người quen, đến một vụ sập mỏ than ở Hokkaido, một trận động đất nhẹ ở Sendai, một cơn bão ngoài khơi Okinawa. Không phải năm nào cũng có, nhưng mỗi khi xảy ra, đều đúng vào ngày bà mơ. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một nhóm nhà địa chất học độc lập tại Viện Khoa học Biển Quốc tế đã vô tình phát hiện một điểm dị thường tại vùng biển giữa Nhật Bản, Đài Loan, Philippines. Đó là nơi từng xảy ra động đất Kobe 1995, thảm họa sóng thần 2011, và là nơi mà trong giấc mơ, Tatsuki luôn thấy những con tàu xuất phát từ đó. Vậy, tại sao mọi giấc mơ, dù lặp đi lặp lại hàng chục năm, đều dẫn về một nơi? Một nơi cụ thể, một thời điểm cụ thể, một khung cảnh quen thuộc, và một cơn địa chấn chưa từng xảy ra. Từ một đêm thu ẩm ướt, từ tiếng đồng hồ chết đứng, từ cảm giác sống lưng lạnh ngắt ấy, ta đi đến một câu hỏi không ai dám trả lời. Liệu cơn địa chấn cuối cùng đã bắt đầu khởi động? Và nếu đúng là vậy, chúng ta còn bao nhiêu thời gian nữa để chuẩn bị? Có một con quái vật đang ngủ dưới đáy đại dương. Không phải trong truyền thuyết, cũng không phải trong tiểu thuyết khoa học viễn tưởng. Nó có thật, và nó nằm ngay giữa vùng biển mà Ryo Tatsuki từng nhắc đến trong hàng chục giấc mơ. Tên của nó là Apolaki. Hồi năm 2019, các nhà nghiên cứu từ Philippines và New Zealand đã công bố một phát hiện gây chấn động. Dưới bề mặt biển Philippines tồn tại một miệng núi lửa khổng lồ, có đường kính lên tới 150 km. Nó rộng gấp 6 lần siêu núi lửa Yellowstone, vốn được xem là mối đe dọa lớn nhất của nước Mỹ nếu thức giấc. Apolaki, trong tiếng Tagalog, có nghĩa là vị thần mặt trời chiến binh. Nhưng sự thật là, nếu nó thức dậy, sẽ không có ánh mặt trời nào còn lại. Một vụ phun trào toàn diện từ Apolaki có thể giải phóng năng lượng lớn gấp hàng trăm lần vụ phun trào Toba, thứ từng làm biến mất gần một nửa sự sống trái đất 74.000 năm trước. Điều đặc biệt là, Apolaki nằm chìm dưới lòng biển, ngay tại giao điểm của 3 mảng kiến tạo lớn: Philippines, Nhật Bản, Đài Loan. Vùng tam giác chết cũng là nơi xuất hiện trong mọi giấc mơ của Tatsuki suốt 4 thập kỷ qua. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Năm 2021, một vệ tinh viễn thám địa chất mang tên Aster của NASA đã vô tình ghi nhận vùng trũng bất thường ngay giữa biển Đông Luzon. Dữ liệu nhiệt cho thấy nhiệt lượng dưới đáy biển đang gia tăng từng năm, dù khu vực này không ghi nhận phun trào nào trong hơn 20.000 năm. Một báo cáo nội bộ từ Viện Khoa học Trái đất Philippines, vốn chưa từng công bố ra bên ngoài, đã bị rò rỉ. Trong đó, có đoạn viết: nếu Apolaki phun trào, sóng thần sẽ lan đi với vận tốc hơn 900 km/h, có thể chạm tới bờ biển Việt Nam trong vòng chưa đầy 3 giờ. Nhưng, có một điều họ chưa nói với ai. Trong vòng 10 năm qua, số lượng cá voi lụy bờ tại Philippines, Nhật Bản, Đài Loan tăng gấp 4 lần. Các nhà hải dương học giải thích bằng sự thay đổi từ trường. Nhưng điều trùng hợp là, tất cả những lần cá voi lụy bờ đều rơi vào quanh tháng 5, và luôn kèm theo hiện tượng âm thanh tần số thấp dưới lòng biển, giống như tiếng rền rĩ kéo dài hàng giờ đồng hồ. Người dân đảo East Bay, nơi gần nhất với vùng trũng Apolaki, kể rằng họ thường nghe thấy tiếng thở vang lên giữa đêm, như có một vật gì đó khổng lồ đang động đậy dưới đáy đại dương. Câu hỏi là, Apolaki đang ngủ hay đang thức? Một siêu núi lửa thức tỉnh không gây ra tiếng nổ đầu tiên, mà là những dấu hiệu nhỏ: nhiệt độ nước tăng, cá chết hàng loạt, mảng kiến tạo xô đẩy. Rồi đột nhiên, mọi thứ im bặt. Sự im lặng đáng sợ.
giống như tiếng hít sâu trước một cơn gầm. Nhưng điều mà ít ai biết là, nếu trùng khớp giữa giấc mơ của Tatsuki và hình ảnh vệ tinh là thật, thì vụ phun trào không chỉ là nguy cơ, nó có thể đang được đếm ngược. Và trong những trang nhật ký còn sót lại của Tatsuki, bà từng viết một câu kỳ lạ. Có 3 con tàu sẽ rời đi, nhưng chỉ một con trở lại. Từ tiếng thở dưới đáy biển, từ những vết nứt vô hình, từ tiếng đồng hồ chết đứng lúc 4 giờ 18 phút, chúng ta bắt đầu nhận ra một điều. Nếu Apolaki là quái vật, thì thời gian chính là lưỡi gươm. Và câu hỏi không còn là nếu, mà là khi nào. Có bao giờ bạn thấy mình mơ một điều không thể gọi tên, nhưng khi thức dậy, cảm giác ấy vẫn còn đó, rõ ràng như một cảnh quay, sống động như một ký ức cũ? Tatsuki nói, bà từng mơ thấy 2 con rồng khổng lồ, thân bằng đá núi, mắt phát sáng, đang bay chậm chậm về phía một vùng nước tối đen giữa đại dương. Không gầm, không bay lên trời, mà chui xuống lòng đất. Giấc mơ ấy lặp lại 3 lần. Lần đầu tiên, vào đúng ngày sinh nhật tuổi 40 của bà. Thật ra, ban đầu không ai tin. Một người phụ nữ 66 tuổi kể về 2 con rồng biết bay giữa biển. Nhưng rồi, một nhà nghiên cứu trẻ từ Đại học Tokyo, Masao, người từng gặp Tatsuki trong một buổi tọa đàm về dự chi mộng, đã làm điều mà không ai ngờ tới. Anh mở bản đồ địa chấn khu vực Philippines, Đài Loan, Nhật Bản, dùng phần mềm đo mô hình địa tầng 3D và trồng hình ảnh địa chất lên đường bay mà Tatsuki miêu tả trong nhật ký. Và rồi, 2 đường đứt gãy Sakiai và Hetrai hiện ra. Cả hai đều là những mảng trượt sâu, chạy dài hàng trăm km dưới đáy biển. Nếu nhìn từ vệ tinh, trông chúng giống như hình ảnh 2 con rồng đối đầu, uốn lượn trong một vũ điệu chết chóc dưới lòng đại dương. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Dữ liệu từ năm 2023 cho thấy, một trong 2 đường nứt ấy đang dịch chuyển, dù chỉ vài mm mỗi năm, nhưng đủ để tạo ra áp lực tích tụ khổng lồ dưới đáy biển. Áp lực ấy, theo các nhà địa chất, nếu vượt ngưỡng, sẽ không chỉ gây ra động đất, mà còn có thể kích hoạt phun trào chuối từ những miệng núi lửa ngầm đã ngủ yên hàng chục nghìn năm. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Trong văn hóa Á Đông, rồng không chỉ là biểu tượng linh thiêng, mà còn là dấu hiệu của biến động thời vận. Khi rồng chuyển mình, trời đất đảo lộn. Sách cổ Trung Hoa có ghi lại: long hành hải thủy, tất hữu đại biến. Nghĩa là, rồng bay qua biển sâu, chắc chắn sẽ có đại họa. Vậy nếu 2 con rồng ấy không phải chỉ có trong mơ, mà thật sự là mô hình của 2 đường nứt đang hoạt động, thì sự trùng hợp ấy có còn là ngẫu nhiên? Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi vì khi mơ và thực tại trùng khớp, hoặc là chúng ta đang sống trong một mô hình vật lý quá phức tạp để hiểu, hoặc là, như các đạo sĩ xưa từng nói, linh hồn con người có thể cảm nhận chấn động trước cả khi chúng xảy ra. Tatsuki từng viết, tôi thấy 2 con rồng ấy mỗi khi thế giới sắp thay đổi. Mỗi lần chúng xuất hiện là một lần những linh hồn bắt đầu chuẩn bị hành trình rời đi. Từ hình ảnh trong mơ, đến bản đồ địa chất, đến biểu tượng văn hóa, mọi thứ đều đang trỏ về cùng một điểm. Và nếu những gì bà Tatsuki thấy là đúng, thì 2 con rồng ấy đang quay trở lại. Không phải để cảnh báo, mà là để kết thúc một chu kỳ. Một chu kỳ mà sẽ không có gì còn nguyên vẹn. Có bao giờ bạn nghe nói về một hòn đảo lớn gấp đôi Jamaica xuất hiện giữa đại dương, rồi biến mất như chưa từng tồn tại? Câu chuyện bắt đầu vào tháng 8 năm 2012, khi một phi hành đoàn bay qua vùng biển ngoài khơi New Zealand phát hiện một khối màu xám khổng lồ trải dài như thảm giữa đại dương. Nó không chìm, không động đậy, nhưng trôi, cứ thế, trôi về phía tây nam. Họ báo về trạm, vệ tinh xác nhận, một hòn đảo mới toanh vừa lộ diện, có diện tích gần 26.000 km vuông. Không ai biết nó đến từ đâu, không có trong bất kỳ bản đồ nào. Người ta gọi nó là đảo ma, còn một số người khác thì thầm, UFO dưới nước cũng có thể làm điều đó. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chỉ một tuần sau, hòn đảo ấy biến mất, không còn dấu vết, không trầm xuống, không phân rã, chỉ là không còn nữa. Và rồi, trong một buổi hội thảo về các dị tượng địa chất ở Tokyo, một chuyên gia New Zealand đã công bố kết quả giải mã. Đó không phải là đảo, mà là một tảng đá bọt khổng lồ, kết tụ từ vụ phun trào của một núi lửa ngầm sâu dưới lòng biển, cách nơi nó trồi lên gần 1.000 cây số.
Tảng đá ấy đã hình thành trong bóng tối, không âm thanh, không chấn động, không ánh lửa, nhưng đủ lớn để trở thành một hòn đảo nổi trong vài ngày. Và rồi, khi dòng chảy biển thay đổi, nó tan vỡ thành hàng trăm mảnh nhỏ, trôi đi theo nhiều hướng khác nhau. Không ai tìm thấy mảnh nào còn nguyên vẹn. Nhưng điều mà ít ai biết là, một năm trước đó, Tatsuki từng ghi trong nhật ký của mình một giấc mơ kỳ lạ. Tôi thấy đất trồi lên từ giữa lòng biển, một vùng sáng xám, không cát, không cây, nhưng có cảm giác nó biết mình đang bị nhìn. Không ai quan tâm lúc ấy, nhưng khi người ta đọc lại, mới thấy tọa độ trong mơ ấy gần như trùng khớp với nơi tảng đá xuất hiện. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn thế giới. Bởi vì không phải mọi thứ nổi lên từ biển sâu đều vô nghĩa. Có khi, đó là tín hiệu của trái đất, một lời nhắn không thành lời, như một cơn co giật nhẹ trước khi cơn động kinh ập đến, một bọt khí nhỏ trước khi đáy biển trào lên. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ những hòn đảo bất ngờ là sản phẩm của nhân tạo, hay thậm chí là hiện tượng siêu nhiên không đáng tin. Nhưng nếu nhìn kỹ, thì chính những hiện tượng ấy lại là cửa ngõ dẫn đến những chuyển động lớn hơn đang âm thầm diễn ra bên dưới, nơi mà ánh mắt con người không thể chạm tới, và khoa học vẫn còn đang lần mò trong bóng tối. Giấc mơ của Tatsuki, tảng đá bọt ngoài khơi New Zealand, và những cơn rung nhẹ từ đáy Thái Bình Dương, phải chăng đều là những mảnh ghép trong một bản đồ khổng lồ mà trái đất đang tự vẽ ra, từng dòng một, từng vết nứt một. Từ một hòn đảo trôi nổi không ai biết tên, đến những trang nhật ký bị gấp lại, liệu chúng ta có đang bỏ lỡ những lời cảnh báo cuối cùng? Và nếu mặt đất đang tự sinh ra những điều chưa từng có, thì điều gì đang đợi chờ chúng ta ở rìa sau cùng của bản đồ này? Nếu có một người từng dự báo chính xác đại dịch toàn cầu trước khi nó xảy ra, thì bạn sẽ làm gì khi người ấy vừa lên tiếng cảnh báo một đợt chấn động mới trong vòng chưa đầy 30 ngày nữa? Cái tên Abhigya Anand có thể với nhiều người chỉ là một đứa trẻ đeo kính, thích nói về các vì sao và đồ hình cổ đại. Nhưng cách đây không lâu, những lời tiên đoán của cậu từng bị xem thường lại trở thành hiện thực từng dòng một. Và giờ đây, cậu nhắm thẳng vào hai khu vực, Himalaya và vành đai Thái Bình Dương. Điều khiến người ta giật mình không phải là những con số thống kê, mà là sự trùng khớp đến lạnh sống lưng. Ngày 28 tháng 5 năm 2025, một trận động đất mạnh 6,4 độ xảy ra tại Myanmar, ngay sát biên giới dãy Himalaya. Vụ việc không quá lớn về thương vong, nhưng lại rơi trúng đúng ngày đầu tiên mà Abhigya đã cảnh báo gần một năm trước đó. Và nếu bạn mở lại đồ hình chiêm tinh mà cậu đã công bố, bạn sẽ thấy đó chỉ là mốc khởi động, còn cột mốc chính nằm ở giữa tháng 7. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Chỉ 2 ngày sau vụ động đất ở Myanmar, phía đông Philippines ghi nhận một chuyển động bất thường dưới đáy biển. Hệ thống đo rung chấn ở đảo Mindanao cho thấy tần suất các cơn chấn nhỏ đã tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ các năm trước. Điều đáng sợ là không ai hiểu nguyên nhân, không có núi lửa phun, không có mảng kiến tạo va chạm, nhưng đáy biển thì vẫn đang cựa mình. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ rằng cảnh báo từ một cậu bé chiêm tinh là trò đùa. Nhưng nếu xem kỹ bản đồ địa chấn, bạn sẽ thấy một đường gãy chạy dài từ Himalaya xuống Philippines, băng ngang qua Biển Đông, chạm sát Nhật Bản, như một đường gân bị rạn nứt, và nó đang giãn ra. Một chi tiết ít ai để ý. Trong những năm qua, Nhật Bản đã ghi nhận hàng trăm vụ cá voi lụy bờ hàng loạt, nhưng chỉ ở duy nhất vùng biển phía đông. Các nhà khoa học Nhật gọi đây là khu vực mất phương hướng từ trường. Nhưng trong văn hóa Á Đông, đó là điểm báo động đất. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách chúng ta nhìn nhận thiên nhiên. Vì thiên tai, đôi khi không xảy ra đơn độc, mà theo chuỗi, theo hành trình. Như một con thú khổng lồ vươn vai, từ chân là Himalaya, trườn mình qua biển Philippines, và chỉ còn lại cái đầu hướng về Nhật Bản. Chúng ta đang đi dần đến điểm kết. Tatsuki đã mơ thấy nó, Anand đã cảnh báo, và cả vùng Thái Bình Dương đang im lặng bất thường. Những nhà địa chất đã thừa nhận rằng họ không thể nói chắc điều gì sẽ xảy ra, chỉ biết mọi thứ đang gom lại. Từng lớp, từng dòng, từng chuyển động nhỏ, giống như một chiếc lò xo bị nén lại quá lâu. Giờ đây, chỉ còn lại vùng biển Nhật Bản. Và tất cả chúng ta đang chờ điều đó xảy ra. Nhưng, điều đáng sợ hơn cả động đất lại không phải nằm dưới đất, mà nằm trong chính sự im lặng đang bủa vây bầu trời phía đông. Vì, sự im lặng ấy chưa bao giờ kéo dài như thế.
Nếu có một viễn cảnh mà ngay cả những nhà nghiên cứu địa chất cũng không muốn nghĩ tới, thì đó chính là Nhật Bản thật sự chìm xuống. Nghe thì giống như một cốt truyện giả tưởng, nhưng trên bàn làm việc của không ít nhà khoa học, điều ấy lại đang được xem là một kịch bản không còn bất khả thi. Bạn có biết toàn bộ quần đảo Nhật Bản thật ra đang trôi? Không phải là trôi trên mặt nước, mà là trôi trên rìa của 4 mảng kiến tạo lớn nhất hành tinh: mảng Philippines, mảng Á Âu, mảng Thái Bình Dương và mảng Bắc Mỹ. Nơi giao thoa này giống như 4 con thú khổng lồ, mỗi con kéo một hướng, khiến nền đất bên dưới Nhật Bản luôn ở trong trạng thái căng như dây đàn. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Theo mô phỏng của Viện Địa chấn Tokyo, nếu trong một thập kỷ tới, 3 trong 4 mảng cùng hoạt động bất thường, một loạt các thành phố lớn như Tokyo, Osaka, Yokohama sẽ không chỉ rung chuyển, mà có thể bị sụt lún vĩnh viễn. Và nếu xảy ra sự cố rò rỉ nhà máy hạt nhân, hậu quả sẽ không chỉ dừng ở ranh giới Nhật Bản. Trong tiểu thuyết Japan Sink, Nhật Bản chìm xuống, nhà văn Sakio Komatsu từng mô tả một viễn cảnh u ám, nơi những dòng người Nhật bị ép di cư đến các quốc gia khác, và đất nước họ chỉ còn là một ký ức chìm trong đại dương. Ngày xưa, người ta gọi đó là viễn tưởng, nhưng giờ đây, từng mảnh trong câu chuyện ấy lại đang dần trở thành cảnh báo chiến lược toàn cầu. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Bởi nếu Nhật Bản sụp đổ, chuỗi cung ứng toàn cầu sẽ bị chặt đứt. Gần 40% linh kiện điện tử của thế giới được sản xuất tại Nhật. Cả ngành công nghệ, ô tô, y tế đều sẽ vỡ trận. Không phải chỉ người Nhật chịu thiệt, mà mọi ngôi nhà có điện trên thế giới này sẽ chao đảo. Việt Nam thì sao? Bạn có biết một phần lớn Biển Đông sẽ bị ảnh hưởng bởi sóng thần đổ về? Các tỉnh ven biển như Quảng Nam, Khánh Hòa, Phú Yên, thậm chí Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh đều có khả năng bị nước biển xâm nhập chỉ sau vài giờ nếu sóng thần đủ lớn từ Nhật Bản tràn xuống. Và điều đáng nói là chúng ta không có thời gian cảnh báo đủ lâu để sơ tán hàng triệu người. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ rằng Nhật Bản nếu có động đất thì đã quen rồi. Họ quên rằng sự quen thuộc là thứ khiến ta chủ quan nhất. Nhưng còn một điều, ít ai dám thừa nhận. Thảm họa thiên nhiên chỉ là bước đầu. Cái khiến người ta gục ngã không phải là sóng, là lửa, là đất, mà là nỗi sợ, tâm lý vỡ trận và sự bất ổn lan rộng từ trong lòng người. Bạn đã chuẩn bị tâm thế cho một biến động toàn cầu chưa? Vì khi một quốc gia như Nhật Bản đứng ở rìa mép các mảng kiến tạo thật sự lung lay, thì không một nơi nào trên trái đất còn được gọi là vùng an toàn nữa. Nhưng điều đáng sợ nhất vẫn chưa phải là thảm họa, mà là thứ sẽ xảy ra sau đó, khi lòng người không còn vững và thế giới bắt đầu nứt toác từ trong niềm tin. Có một đoạn trong giấc mơ của Tatsuki mà bà chỉ kể lại một lần, rồi im lặng mãi. Bà mơ thấy trái đất như vừa bước qua một đại họa. Không còn nhà cửa, không còn cây cối, không còn biển xanh, chỉ là đất đá trơ trọi, trời xám cho và gió gào suốt ngày đêm. Trên cái nền hoang tàn đó, con người bắt đầu săn lùng lẫn nhau. Không phải vì đói, mà vì sợ. Không phải vì sống, mà vì không còn tin ai. Chỉ còn một nhóm nhỏ, nép trong một hang đá, tay cầm nến, lặng lẽ trao cho nhau từng ngụm nước, từng ánh mắt. Không một lời, nhưng ánh sáng từ những ngọn nến ấy vẫn đủ để đẩy lùi bóng tối quanh họ. Tatsuki tỉnh dậy, mồ hôi ướt lưng, nhưng điều khiến bà rùng mình không phải là cảnh hoang tàn, mà là cái nhìn lạnh lẽo vô hồn trong đôi mắt con người. Sự tận thế thật sự không nằm ở động đất hay sóng thần, mà nằm ở chỗ chúng ta từ bỏ nhân tính. Vì thế, dù tháng 7 có đến, dù lời tiên tri có ứng nghiệm, dù mặt đất có rung chuyển, thì điều duy nhất chúng ta không được phép đánh mất chính là lòng tin, lòng trắc ẩn và sự tử tế. Nếu bạn còn tin rằng một ánh sáng nhỏ vẫn có thể cứu lấy một tâm hồn lạc lối, nếu bạn từng thấy mình cô đơn giữa thế giới hỗn loạn, nếu trong lòng bạn vẫn còn một chỗ cho điều thiện, hãy để lại một chữ: ánh sáng. Và nếu câu chuyện này khiến bạn suy ngẫm, khiến tim bạn chậm lại một nhịp, hãy chia sẻ nó. Biết đâu, một ai đó, ở đâu đó, cũng đang cần ánh sáng ấy để tiếp tục bước đi. Nếu bạn thấy video này ý nghĩa, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ để lan tỏa tinh hoa triết lý như một lời hẹn giữa những người còn tin vào lòng người. Vì có thể chúng ta chỉ còn 10 ngày, hoặc một cơ hội để bắt đầu lại. Bạn chọn điều nào?